Bí mật động trời, sự nghiệp Đàm Vĩnh Hưng và Hương Lan, Chế Linh hé lộ điều chưa ai biết. Các bạn thân mến, khi nghệ thuật không còn là nơi để tỏa sáng mà trở thành chiến trường của những mâu thuẫn cá nhân, mọi thứ dường như càng trở nên căng thẳng hơn bao giờ hết. Ở tuổi 70, một nghệ sĩ gạo cội như Hương Lan lẽ ra phải là hình mẫu của sự điềm đạm, thấu hiểu đúng sai và truyền tải những giá trị tốt đẹp đến thế hệ sau. Nhưng lần này, bà lại khiến công chúng ngượng ngùng và bất ngờ khi công khai đứng về phía Đàm Vĩnh Hưng trong vụ kiện đòi bồi thường 50 triệu đô với một tỷ phú Mỹ. Hành động này, theo lời của Chế Linh và đông đảo cư dân mạng, là thiếu tỉnh táo và khiến nhiều người đặt câu hỏi về đạo đức nghề nghiệp của hai cái tên từng vang bóng một thời. Người ta vẫn thường nói, gừng càng già càng cay. Nhưng liệu câu nói ấy có còn đúng khi những hành động của Hương Lan và Đàm Vĩnh Hưng trong sự kiện lần này lại bị coi là cá mè một lứa? Nhất là khi sự việc đã trở nên rõ ràng, Đàm Vĩnh Hưng bất ngờ rút đơn kiện, tự tay chấm dứt một vụ tranh chấp mà anh từng tuyên bố sẽ chiến đấu tới cùng. Điều này không khỏi khiến dư luận đặt câu hỏi, nếu không có gì khuất tất, tại sao anh lại quyết định như vậy? Giữa cuộc đối đầu không hồi kết của những cái tôi nghệ sĩ, Chế Linh xuất hiện như một tiếng nói đầy mạnh mẽ và thẳng thắn. Ông không chỉ lên án hành động của Đàm Vĩnh Hưng mà còn chỉ trích Hương Lan, người đồng nghiệp mà ông từng trân trọng. Ông thẳng thắn cho rằng họ đã đánh mất sự công bằng, trách nhiệm và lòng tự trọng, những giá trị cốt lõi mà một nghệ sĩ cần phải có. Câu chuyện này không chỉ đơn thuần là một vụ việc cá nhân. Nó như một tấm gương phản chiếu những mặt tối trong giới nghệ sĩ, những con người từng được khán giả yêu mến nhưng vì những lùm xùm ngoài lề mà dần mất đi sự kính trọng. Liệu những lời phê phán của Chế Linh có thể làm thức tỉnh họ, hay ngọn lửa mâu thuẫn này chỉ càng thổi bùng khoảng cách giữa những tên tuổi lớn trong làng nghệ thuật Việt Nam? Hãy cùng chúng tôi theo dõi đến cuối câu chuyện đầy kịch tính này và đừng quên để lại cảm nghĩ dưới phần bình luận. Bởi chính bạn, những người yêu nghệ thuật, mới là người định hình nên giá trị thực sự của nghệ sĩ. Ánh đèn sân khấu tắt đi, chỉ còn lại những tiếng vỗ tay tán thưởng vang vọng trong bóng tối lặng lẽ của khán phòng. Người nghệ sĩ kỳ cựu ngồi thẫn thờ, gương mặt đượm nét trầm tư. Lời phát biểu của một đồng nghiệp mới đây đã khuấy động không chỉ giới nghệ sĩ mà cả cộng đồng khán giả yêu âm nhạc. Những ngày qua, các cuộc trò chuyện, các trang mạng xã hội tràn ngập những tranh cãi. Người ta nhắc đến một cái tên không còn xa lạ, Hương Lan. Giọng ca đã từng khiến hàng triệu trái tim rung động nay lại trở thành tâm điểm của những lời khen chê đan xen. Hương Lan, một biểu tượng của làng nhạc trữ tình Việt Nam, không chỉ nổi tiếng bởi tài năng mà còn bởi cách bà đối diện với sóng gió cuộc đời. Nhưng lần này, phát biểu của bà đã làm dấy lên làn sóng dư luận. Trong một buổi trò chuyện cùng đồng nghiệp, bà đã nhấn mạnh về tình nghệ sĩ và lên án những hành vi mà bà gọi là thừa nước đục thả câu. Một cụm từ mang sức nặng đủ để lay động lòng người. Chúng ta đã chịu đủ sự cấu xé từ bên ngoài, từ những khán giả không hiểu nghề. Thế nhưng đau lòng hơn cả là những vết thương đến từ chính đồng nghiệp của mình. Thay vì đỡ nâng, họ lại chọn cách đạp thêm khi người khác đã ngã. Bà nói, giọng trầm xuống, mang theo sự nặng nề của từng chữ. Không cần nhắc đến tên cụ thể, nhưng ai cũng hiểu rằng lời nói ấy dường như ám chỉ một loạt sự kiện trong showbiz gần đây. Từ phía khán giả, có những người ủng hộ phát biểu này, cho rằng Hương Lan đã dũng cảm đứng lên bảo vệ giá trị nhân văn giữa một môi trường vốn đầy thị phi. Nhưng cũng có không ít ý kiến chỉ trích, cho rằng bà đang quá khắt khe và những nhận xét như thế vô tình làm tổn thương người khác. Trong làn sóng tranh luận ấy, câu chuyện càng thêm căng thẳng khi một gương mặt kỳ cựu khác của làng nhạc, Chế Linh, cũng lên tiếng. Chế Linh, người từng được ví như cột mốc vàng son của nhạc bolero Việt Nam, đã khiến nhiều người ngạc nhiên khi công khai chia sẻ suy nghĩ về phát biểu của Hương Lan. Không né tránh, ông nhấn mạnh, trong nghệ thuật, sự thẳng thắn là cần thiết, nhưng sự thẳng thắn ấy phải mang lại giá trị xây dựng, chứ không phải là vũ khí để chỉ trích đồng nghiệp. Câu nói này nhanh chóng được chia sẻ rộng rãi, mở đầu cho một làn sóng phản hồi mới. Người ta bắt đầu tò mò, đây có phải là sự bất đồng ngầm giữa hai tượng đài âm nhạc Việt Nam? Trong bối cảnh đó, cái tên Đàm Vĩnh Hưng bất ngờ được nhắc đến như một nhân vật chính ẩn sau những câu chuyện lùm xùm. Nam ca sĩ từng đứng ở đỉnh cao danh vọng, nhưng đồng thời cũng là tâm điểm của nhiều tranh cãi trong những năm qua. Dường như lời nói của Hương Lan không chỉ đơn thuần ám chỉ một vấn đề chung, mà còn là phản ánh sâu xa hơn về cách ứng xử trong giới nghệ thuật, nơi mà tình đồng nghiệp nhiều khi bị đặt dưới sức ép của danh vọng và tiền tài. Giữa những lời đồn đoán, khán giả lại đổ dồn sự chú ý vào từng phát ngôn của các nghệ sĩ liên quan. Các trang tin tức, kênh YouTube và diễn đàn mạng xã hội lần lượt đưa tin với các tiêu đề đầy ẩn ý. Phải chăng Hương Lan đang nói về Đàm Vĩnh Hưng? Chế Linh phản bác lời Hương Lan, showbiz lại dậy sóng. Tình nghệ sĩ ở đâu khi đồng nghiệp xa cơ? Những dòng tiêu đề này không chỉ gây tò mò mà còn kéo dài chuỗi ngày dư luận xôn xao. Phát biểu của Hương Lan, tuy chỉ là vài lời ngắn ngủi trong một buổi trò chuyện, nhưng sức ảnh hưởng của nó thì không nhỏ. Những câu nói như đừng thừa nước đục thả câu hay tôi rất khinh bỉ những người làm điều đó như một mũi tên xuyên qua không khí, khiến người ta phải suy ngẫm về cách hành xử trong giới nghệ thuật vốn đầy cạnh tranh khốc liệt.
Làn sóng dư luận chưa dừng lại ở đó. Những bình luận trái chiều bắt đầu xuất hiện nhiều hơn. Một số người hâm mộ lên tiếng bảo vệ Hương Lan, khẳng định rằng bà có quyền lên án những điều sai trái. Trong khi đó, một số khác cho rằng việc khơi gợi chuyện này không mang lại lợi ích gì, chỉ khiến hình ảnh giới nghệ sĩ trở nên tiêu cực hơn trong mắt công chúng. Nhưng sự thật là gì? Phải chăng Hương Lan chỉ đơn giản muốn nói lên sự thật? Hay đây còn là cách bà khéo léo phản ánh sự thay đổi trong mối quan hệ đồng nghiệp giữa các thế hệ nghệ sĩ? Một câu hỏi không lời đáp, nhưng đủ sức khiến người ta phải tranh luận. Trong làng nhạc Việt Nam, Chế Linh là cái tên gắn liền với những giai điệu bất hủ, khơi dậy cảm xúc sâu lắng trong trái tim hàng triệu người yêu nhạc. Nhưng ngoài tài năng, ông còn được biết đến như một người giữ vững giá trị đạo đức trong nghề, một biểu tượng của sự điềm đạm và công bằng. Giữa những lùm xùm và tranh cãi trong giới nghệ sĩ hiện nay, hình ảnh của Chế Linh trở nên nổi bật hơn bao giờ hết. Một người không chỉ sáng tạo nghệ thuật mà còn là tấm gương về trách nhiệm và lòng tự trọng. Chế Linh chưa bao giờ chọn cách im lặng trước những vấn đề nhức nhối trong nghề. Với phong thái từ tốn nhưng không kém phần mạnh mẽ, ông thường xuyên chia sẻ những suy nghĩ về giá trị của âm nhạc và mối quan hệ giữa nghệ sĩ với khán giả. Trong một lần phát biểu tại buổi phỏng vấn, Chế Linh từng nói, người nghệ sĩ không chỉ hát bằng giọng mà còn bằng nhân cách. Mỗi bài hát là một phần của tâm hồn, và tâm hồn ấy phải chân thật để khán giả cảm nhận được giá trị thực sự. Lời nói ấy không chỉ phản ánh tâm huyết của Chế Linh với âm nhạc mà còn là thông điệp ông muốn gửi đến các thế hệ nghệ sĩ trẻ. Giữa cơn sóng tranh luận về phát biểu của Hương Lan, Chế Linh một lần nữa lên tiếng, nhấn mạnh tầm quan trọng của sự tôn trọng trong mối quan hệ giữa nghệ sĩ với đồng nghiệp và khán giả. Ông khéo léo tránh nhắc đích danh ai, nhưng những lời chia sẻ của ông như một lời nhắn nhủ đến tất cả những người làm nghệ thuật. Cái tình nghệ sĩ không chỉ là lời nói mà phải là hành động. Chúng ta phải đối xử với nhau bằng sự chân thành, vì chỉ có như vậy, âm nhạc mới thực sự gắn kết mọi người. Câu chuyện về sự kiên định của Chế Linh được nhiều người nhắc lại, đặc biệt là lần ông từ chối biểu diễn cùng Đàm Vĩnh Hưng. Đây không phải là sự phủ nhận tài năng của Đàm Vĩnh Hưng mà là cách Chế Linh thể hiện nguyên tắc làm nghề. Khi được hỏi về lý do, ông thẳng thắn trả lời, âm nhạc là sự kết nối, nhưng sự kết nối đó phải đến từ sự đồng điệu. Nếu không đồng điệu trong cách sống và cách làm nghề, tôi e rằng khán giả cũng sẽ cảm thấy lạc lòng. Quyết định này từng gây ra nhiều tranh cãi, nhưng nó cũng chứng minh sự nghiêm túc và trách nhiệm của Chế Linh trong mỗi lần xuất hiện trước công chúng. Hành động này không phải là biểu hiện của sự xa cách hay khắt khe, mà ngược lại, nó cho thấy ông đặt khán giả lên trên hết. Chế Linh luôn tin rằng nghệ thuật chỉ có giá trị khi nó xuất phát từ sự chân thành và trách nhiệm. Ông từng nói, tôi hát không chỉ vì đam mê, mà vì tôi hiểu rằng mỗi bài hát của tôi là niềm an ủi cho ai đó. Vì vậy, tôi không cho phép mình dễ dãi dù chỉ là một lần. Những lời nói ấy không chỉ khiến khán giả yêu mến ông hơn mà còn khiến các nghệ sĩ trẻ phải suy ngẫm về cách họ tiếp cận âm nhạc. Sự việc giữa Hương Lan và Đàm Vĩnh Hưng cũng là dịp để Chế Linh bày tỏ quan điểm của mình về cách nghệ sĩ đối diện với chỉ trích. Ông cho rằng mỗi người đều có quyền lên tiếng, nhưng điều quan trọng là cách lên tiếng ấy có mang lại giá trị hay không. Khi một người nghệ sĩ phê phán ai đó, điều cần thiết không phải là chỉ trích để thỏa mãn cảm xúc cá nhân mà là xây dựng để họ tốt hơn. Câu nói này như một lời nhắc nhở sâu sắc rằng trách nhiệm của người nghệ sĩ không chỉ nằm ở việc tạo ra âm nhạc mà còn ở cách họ ứng xử với đồng nghiệp và khán giả. Hành trình nghệ thuật của Chế Linh không chỉ là những bản tình ca để đời, mà còn là hành trình giữ lửa cho giá trị nhân văn trong âm nhạc. Ông luôn tin rằng nghệ thuật không chỉ là sự giải trí mà còn là sứ mệnh lan tỏa yêu thương và chữa lành những vết thương trong tâm hồn. Đó cũng chính là lý do khiến ông luôn giữ vững lập trường, dù phải đối mặt với nhiều ý kiến trái chiều. Sự điềm đạm và kiên định của Chế Linh không chỉ tạo nên một nghệ sĩ lớn mà còn là tấm gương cho thế hệ nghệ sĩ trẻ. Trong thời đại mà nghệ thuật đôi khi bị biến thành công cụ để tranh giành sự nổi tiếng, những giá trị mà Chế Linh mang lại càng trở nên quý giá hơn bao giờ hết. Người ta không chỉ yêu mến ông vì giọng hát mà còn vì nhân cách lớn của một người nghệ sĩ thực thụ. Đàm Vĩnh Hưng, cái tên có thể gợi lên nhiều cảm xúc khác nhau trong lòng khán giả Việt Nam. Từ một chàng trai trẻ với đam mê cháy bỏng, ông đã vươn lên trở thành một trong những ngôi sao sáng nhất của làng nhạc Việt. Nhưng thành công chưa bao giờ đến dễ dàng. Con đường của ông trải dài bởi những vinh quang lẫn thị phi, những tràng pháo tay xen lẫn những lời chỉ trích gay gắt. Đàm Vĩnh Hưng không chỉ là một nghệ sĩ mà còn là biểu tượng của sự kiên cường trước áp lực khắc nghiệt của dư luận. Hành trình của Đàm Vĩnh Hưng bắt đầu từ một vị trí thấp bé mà ít ai ngờ tới. Trước khi nổi tiếng, ông là một thợ cắt tóc bình thường, hàng ngày mưu sinh bằng đôi bàn tay khéo léo. Nhưng trong trái tim của chàng trai trẻ ấy, giấc mơ âm nhạc chưa bao giờ tắt. Ông không ngừng rèn luyện giọng hát, tham gia các cuộc thi ca hát nhỏ để khẳng định bản thân. Nỗ lực của ông đã được đền đáp khi ông giành được chiến thắng trong một cuộc thi lớn, mở ra cánh cửa đầu tiên bước vào làng giải trí. Những năm đầu sự nghiệp của Đàm Vĩnh Hưng là chuỗi ngày không ngừng nỗ lực. Ông mang đến cho khán giả một hình ảnh nghệ sĩ đa năng, từ nhạc trữ tình đến nhạc sôi động. Những bản hit như Say Tình,
Tình ơi xin ngủ yên và Nửa vầng trăng nhanh chóng ghi dấu ấn trong lòng người nghe. Không ai có thể phủ nhận tài năng và sức hút của ông trên sân khấu. Nhưng càng nổi tiếng, ông càng trở thành mục tiêu của những lời gièm pha. Đằng sau ánh hào quang, sự nghiệp của Đàm Vĩnh Hưng gắn liền với không ít thị phi. Một trong những sự kiện gây chấn động là mâu thuẫn với Hương Lan, nữ danh ca từng được coi là tiền bối mà ông kính trọng. Tại một buổi biểu diễn, Hương Lan đã công khai chỉ trích phong cách biểu diễn của ông là thiếu trang trọng, khiến dư luận bùng nổ. Làn sóng chỉ trích nhanh chóng dồn về phía Đàm Vĩnh Hưng, buộc ông phải đối mặt với câu hỏi làm thế nào để cân bằng giữa phong cách cá nhân và sự tôn trọng truyền thống. Không dừng lại ở đó, những phát ngôn thẳng thắn của ông cũng nhiều lần làm dấy lên tranh cãi. Đàm Vĩnh Hưng không ngại công khai bày tỏ quan điểm, dù điều đó có thể khiến ông đối mặt với những chỉ trích nặng nề. Tuy nhiên, chính sự thẳng thắn ấy đã khiến ông trở nên khác biệt. Ông từng nói, tôi không sợ thị phi, vì nếu sợ, tôi đã không bước chân vào con đường này. Quan trọng là tôi sống đúng với bản thân mình. Câu nói này đã trở thành tuyên ngôn cho phong cách sống và làm nghệ thuật của ông. Một trong những cú sốc lớn nhất trong sự nghiệp của Đàm Vĩnh Hưng là vụ kiện với một tỷ phú Mỹ liên quan đến vấn đề tài chính. Vụ việc kéo dài không chỉ ảnh hưởng đến danh tiếng mà còn đặt ông vào tình thế khó khăn trước công chúng. Dư luận chia thành hai luồng ý kiến, một bên bảo vệ ông, cho rằng đây chỉ là sự hiểu lầm, bên còn lại chỉ trích ông thiếu minh bạch. Đàm Vĩnh Hưng đã phải làm việc với luật sư, đối mặt với các phiên tòa căng thẳng, và cuối cùng vụ việc cũng được giải quyết. Trong giai đoạn này, lời khuyên của Chế Linh dành cho ông trở nên đặc biệt ý nghĩa. Theo lời kể lại, Chế Linh từng khuyên Đàm Vĩnh Hưng rằng làm nghệ sĩ phải biết cúi đầu khi cần thiết, nhưng cũng phải giữ lấy lòng tự trọng. Danh tiếng không thể mua lại bằng tiền. Những lời này đã giúp ông nhìn lại bản thân, hiểu rằng thành công không chỉ đến từ tài năng, mà còn từ cách mình đối diện với sóng gió. Đàm Vĩnh Hưng là minh chứng sống động cho câu nói, không ai có thể làm hài lòng tất cả mọi người. Trong thế giới showbiz đầy cạnh tranh, áp lực không chỉ đến từ khán giả mà còn từ chính các đồng nghiệp. Đàm Vĩnh Hưng từng chia sẻ rằng điều khiến ông buồn nhất không phải là những lời chỉ trích từ công chúng, mà là sự thiếu đoàn kết trong giới nghệ sĩ. Chúng ta đáng lẽ phải hỗ trợ nhau, nhưng đôi khi chính những người làm nghệ thuật lại tổn thương nhau nhiều nhất. Mặc dù chịu nhiều áp lực, Đàm Vĩnh Hưng vẫn luôn giữ vững tinh thần. Ông chọn cách đối mặt với chỉ trích bằng âm nhạc, xem mỗi ca khúc là câu trả lời cho những ai nghi ngờ năng lực của mình. Những live show được đầu tư công phu, những chuyến lưu diễn khắp thế giới là minh chứng cho tình yêu mãnh liệt ông dành cho khán giả. Đối với ông, nghệ thuật là cuộc sống và khán giả chính là lý do ông tiếp tục đứng trên sân khấu, dẫu vấp phải nhiều sóng gió. Không thể phủ nhận rằng Đàm Vĩnh Hưng đã tạo dựng được một sự nghiệp đáng ngưỡng mộ. Ông không chỉ là một ca sĩ mà còn là một hiện tượng văn hóa người đã phá vỡ nhiều rào cản trong âm nhạc Việt Nam. Sự nghiệp của ông là câu chuyện về sự nỗ lực kiên cường và khả năng vượt qua nghịch cảnh. Và dù có người yêu, kẻ ghét, ông vẫn đứng vững, trở thành một trong những biểu tượng không thể thay thế của làng nhạc Việt. Trong làng nhạc Việt Nam, Hương Lan được xem là một tượng đài bất diệt, người đã gắn bó với âm nhạc từ những năm tháng đầu tiên của nền tân nhạc Việt. Với giọng ca ngọt ngào, sâu lắng và phong cách biểu diễn chuẩn mực, Hương Lan không chỉ chiếm trọn trái tim khán giả mà còn được đồng nghiệp kính trọng như một người chị lớn. Nhưng cũng chính vì vị thế này, mỗi lời nói của cô luôn mang sức nặng, có thể làm bùng lên những tranh luận trái chiều. Hương Lan và Đàm Vĩnh Hưng tuy thuộc hai thế hệ khác nhau, nhưng giữa họ luôn tồn tại một mối quan hệ đáng chú ý. Nhiều người từng cho rằng Hương Lan sẽ đứng về phía những giá trị truyền thống, khó lòng ủng hộ phong cách biểu diễn hiện đại và đầy cá tính của Đàm Vĩnh Hưng. Nhưng thực tế lại khác xa. Trong một số lần phát biểu, Hương Lan không ngần ngại bày tỏ sự trân trọng dành cho ông hoàng nhạc Việt. Theo cô, dù có nhiều ý kiến trái chiều, Đàm Vĩnh Hưng vẫn là một nghệ sĩ có tâm huyết, dám làm và dám chịu trách nhiệm với con đường mình đã chọn. Hương Lan từng nói, Hưng là người có cá tính mạnh, có thể không hợp ý tất cả mọi người, nhưng điều đó không có nghĩa là em ấy không xứng đáng được tôn trọng. Nghệ sĩ ai cũng cần không gian để sáng tạo và phát triển. Phát ngôn này của cô đã làm dịu đi phần nào những chỉ trích hướng về Đàm Vĩnh Hưng, đặc biệt là sau những lùm xùm cá nhân. Thái độ khoan dung của Hương Lan không chỉ thể hiện sự thấu hiểu mà còn chứng minh tầm vóc của một nghệ sĩ lớn. Không chỉ bênh vực Đàm Vĩnh Hưng trước công chúng, Hương Lan còn dành cho anh những lời khuyên quý báu, thể hiện sự quan tâm của một người chị tiền bối. Trong một buổi phỏng vấn, cô chia sẻ, Hưng cần học cách tiết chế hơn, không phải lúc nào cũng cần lên tiếng đáp trả dư luận. Khán giả yêu thương mình, họ sẽ tự nhìn thấy sự chân thành qua những gì mình cống hiến. Những lời nói này không chỉ hướng đến Đàm Vĩnh Hưng mà còn là thông điệp dành cho tất cả các nghệ sĩ trẻ trong showbiz. Hương Lan từng thừa nhận rằng cô hiểu rõ áp lực mà Đàm Vĩnh Hưng phải đối mặt khi làm nghệ thuật, đặc biệt là nghệ thuật giải trí. Việc bị soi mói và đánh giá là điều không thể tránh khỏi. Tuy nhiên, cô luôn nhấn mạnh rằng nghệ sĩ cần giữ được bản lĩnh và sự cân bằng,
tránh để những áp lực tiêu cực ảnh hưởng đến chất lượng nghệ thuật. Hưng rất tài năng, điều đó không ai phủ nhận. Nhưng đôi khi em cần để âm nhạc của mình lên tiếng thay vì đối đầu với những lời chỉ trích, Hương Lan nhắn nhủ. Tuy nhiên, không phải lúc nào lời nói của Hương Lan cũng được đón nhận một cách tích cực. Khi cô bày tỏ sự ủng hộ dành cho Đàm Vĩnh Hưng, nhiều khán giả đã phản ứng gay gắt, cho rằng cô đang quá khoan dung với một nghệ sĩ thường xuyên gây tranh cãi. Một số ý kiến thậm chí còn cho rằng Hương Lan đang làm mất đi sự khách quan vốn có của mình. Nhưng bất chấp những lời chỉ trích, Hương Lan vẫn giữ vững lập trường, khẳng định rằng chúng ta nên nhìn vào những gì người nghệ sĩ đã đóng góp, thay vì chỉ tập trung vào những điều chưa hoàn hảo. Một sự kiện đáng chú ý là khi Hương Lan thẳng thắn chia sẻ quan điểm của mình về sự đoàn kết trong giới nghệ sĩ. Cô nhấn mạnh rằng showbiz hiện nay đang thiếu đi tinh thần hỗ trợ lẫn nhau. Thay vào đó là những màn đấu đá, công kích nhau không đáng có. Trong bối cảnh đó, việc cô đứng về phía Đàm Vĩnh Hưng không chỉ là hành động bảo vệ một cá nhân, mà còn là thông điệp về sự đồng lòng cần thiết để xây dựng một môi trường nghệ thuật lành mạnh hơn. Là một người đi trước, Hương Lan luôn ý thức được trách nhiệm của mình trong việc dẫn dắt thế hệ nghệ sĩ trẻ. Cô không chỉ hỗ trợ về tinh thần mà còn sẵn sàng đưa ra những lời khuyên mang tính định hướng. Trường hợp của Đàm Vĩnh Hưng là một ví dụ tiêu biểu. Từ những lần gặp gỡ, trao đổi với anh, Hương Lan nhận ra rằng thế hệ trẻ không chỉ cần tài năng mà còn cần học cách đối mặt với sóng gió bằng sự bình tĩnh và lý trí. Hương Lan từng kể lại câu chuyện khi cô gặp Đàm Vĩnh Hưng trong một buổi biểu diễn ở nước ngoài. Lúc đó, anh đang bị dư luận chỉ trích gay gắt vì một phát ngôn cá nhân. Thay vì né tránh, Hương Lan đã chủ động tiếp cận và khuyên anh rằng không ai sống mà không phạm sai lầm. Quan trọng là sau mỗi lần vấp ngã, em học được điều gì và thay đổi ra sao. Chị tin rằng khán giả sẽ luôn mở lòng nếu em chân thành. Những lời khuyên này không chỉ làm vơi đi áp lực mà còn tiếp thêm động lực để Đàm Vĩnh Hưng tiếp tục cống hiến. Dù có những ý kiến trái chiều, không thể phủ nhận rằng Hương Lan đã góp phần quan trọng trong việc xây dựng một góc nhìn bao dung hơn về Đàm Vĩnh Hưng. Bằng sự nhạy cảm và trải nghiệm của mình, cô không chỉ bảo vệ mà còn giúp định hình lại hình ảnh của anh trong mắt khán giả. Điều này không chỉ thể hiện sự đồng cảm mà còn cho thấy tầm vóc của một nghệ sĩ lớn người luôn đặt giá trị nghệ thuật và con người lên trên những tranh cãi cá nhân. Trong cuộc sống nghệ thuật, những mâu thuẫn và tranh luận giữa các nghệ sĩ không phải là chuyện hiếm. Nhưng khi chúng xuất hiện từ những tên tuổi gạo cội như Chế Linh, Đàm Vĩnh Hưng và Hương Lan, mọi chuyện dường như được đẩy lên một cấp độ cao hơn, gây xôn xao dư luận. Chế Linh, người luôn được biết đến với sự điềm đạm và cẩn trọng trong lời nói, lần này đã không giữ im lặng trước sự việc. Ông thẳng thắn chỉ trích Đàm Vĩnh Hưng và cả Hương Lan, gọi họ là cá mè một lứa, gây ra làn sóng tranh cãi không hồi kết trong giới nghệ sĩ và khán giả. Trong một buổi phỏng vấn gần đây, khi được hỏi về những lùm xùm trong vụ kiện giữa Đàm Vĩnh Hưng và tỷ phú Mỹ, Chế Linh không ngần ngại bày tỏ quan điểm của mình. Ông nói, tôi không bênh ai, nhưng rõ ràng khi làm sai thì phải chấp nhận hậu quả. Không thể vì nổi tiếng mà coi mình đứng trên pháp luật hay dư luận được. Câu nói này không chỉ nhắm vào Đàm Vĩnh Hưng mà còn ám chỉ Hương Lan, người đã lên tiếng bênh vực nam ca sĩ trong vụ kiện. Theo Chế Linh, việc Hương Lan can thiệp vào vấn đề pháp lý mang tính cá nhân như vậy là không hợp lý. Ông thẳng thắn chia sẻ, một người nghệ sĩ lớn cần biết tách bạch giữa tình cảm cá nhân và giá trị chung của xã hội. Đáng tiếc, những phát ngôn của Hương Lan lại làm lệch hướng vấn đề, khiến công chúng hiểu nhầm rằng chúng ta ủng hộ cái sai. Lời chỉ trích này như một gáo nước lạnh dội thẳng vào cả hai tên tuổi, đặc biệt là Hương Lan, người từng có mối quan hệ thân tình với Chế Linh. Tuy nhiên, ông không dừng lại ở đó mà tiếp tục nhấn mạnh, tôi nghĩ họ cả Hương Lan và Đàm Vĩnh Hưng đang cùng một hướng, vì lợi ích cá nhân mà quên đi trách nhiệm của một người nghệ sĩ đối với xã hội. Trước đó, khi vụ kiện giữa Đàm Vĩnh Hưng và tỷ phú Mỹ gây chấn động dư luận, Hương Lan đã không ngần ngại đứng về phía Đàm Vĩnh Hưng. Cô cho rằng vụ việc chỉ là một sự hiểu nhầm và nhấn mạnh rằng Đàm Vĩnh Hưng bị oan. Tuy nhiên, khi các bằng chứng được đưa ra trước tòa, tình thế hoàn toàn đảo ngược, khiến công chúng bắt đầu nghi ngờ về tính chính xác trong những phát ngôn của Hương Lan. Tỷ phú Mỹ đã cáo buộc Đàm Vĩnh Hưng lạm dụng danh tiếng để huy động tiền quyên góp không rõ ràng, vi phạm các điều khoản tài chính và gây tổn hại về mặt uy tín. Mặc dù Đàm Vĩnh Hưng liên tục phủ nhận, nhưng các tài liệu được công bố trước công chúng đã làm lung lay niềm tin của khán giả. Điều đáng chú ý là trong thời điểm nhạy cảm đó, Hương Lan đã công khai bảo vệ Đàm Vĩnh Hưng, thậm chí khẳng định rằng tỷ phú Mỹ đang cố tình đánh bóng tên tuổi nhờ vụ kiện. Tuy nhiên, khi vụ việc đi sâu hơn, công chúng nhận thấy rằng những phát ngôn của Hương Lan không dựa trên bằng chứng cụ thể. Thay vì giúp Đàm Vĩnh Hưng thoát khỏi rắc rối, sự can thiệp này lại vô tình đẩy cả hai vào tình thế khó xử hơn. Hành động của Hương Lan đã khiến nhiều khán giả bày tỏ sự thất vọng, cho rằng bà không nên dùng ảnh hưởng cá nhân để định hướng dư luận trong một vụ kiện đầy tranh cãi như vậy. Đối với Chế Linh, sự việc này không chỉ là mâu thuẫn cá nhân, mà còn liên quan đến trách nhiệm của nghệ sĩ đối với công chúng. Ông không ngần ngại phê phán rằng
Làm nghệ thuật không chỉ để nổi tiếng hay kiếm tiền. Khi đã đứng trước khán giả, mỗi lời nói, hành động đều phải cẩn trọng. Bảo vệ cái sai là phản bội lại niềm tin của khán giả. Lời nói này không chỉ đánh vào Đàm Vĩnh Hưng, người trực tiếp liên quan đến vụ kiện, mà còn ám chỉ Hương Lan, người được cho là dùng ảnh hưởng của mình sai cách. Chế Linh tiếp tục: tôi không có gì cá nhân với ai, nhưng tôi không thể đứng nhìn những giá trị nghệ thuật bị bóp méo bởi những trò tranh cãi ngoài lề như vậy. Người ta vẫn nói lời nói đi đôi với hành động. Nếu Hương Lan thực sự muốn bảo vệ đồng nghiệp, cô ấy nên chọn cách im lặng để mọi chuyện diễn ra công bằng. Quan điểm của Chế Linh nhanh chóng thu hút sự chú ý của dư luận, chia thành hai luồng ý kiến trái chiều. Một bên ủng hộ sự thẳng thắn của ông, cho rằng nghệ sĩ cần có trách nhiệm cao hơn trong các vấn đề liên quan đến công chúng. Bên còn lại chỉ trích Chế Linh, cho rằng ông quá khắt khe và không tôn trọng tình cảm giữa các đồng nghiệp. Dù chỉ trích Đàm Vĩnh Hưng và Hương Lan, Chế Linh vẫn nhấn mạnh rằng mục tiêu của ông không phải là tạo thêm mâu thuẫn, mà là mong muốn các nghệ sĩ cùng nhìn lại chính mình. Ông kết luận: chúng ta đều là người của công chúng, mỗi hành động đều có thể ảnh hưởng đến hàng triệu khán giả. Đừng để sự tranh cãi cá nhân làm tổn thương những giá trị tốt đẹp mà nghệ thuật mang lại. Thông điệp này không chỉ khép lại cuộc tranh luận mà còn mở ra một bài học lớn về lòng tự trọng và trách nhiệm trong nghệ thuật. Liệu sau tất cả, Đàm Vĩnh Hưng có thể nhìn nhận những lời khuyên này để cải thiện hình ảnh của mình? Và Hương Lan, một lần nữa, liệu có thể giữ vững sự tin yêu của khán giả sau những tranh cãi? Nếu bạn thấy video này thú vị và ý nghĩa, đừng quên ấn like để ủng hộ mình nhé. Và nếu bạn chưa đăng ký kênh, hãy nhấn đăng ký và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ bất kỳ video nào trong tương lai. Cảm ơn các bạn rất nhiều vì đã luôn đồng hành cùng mình.